Hệ thống xếp hạng sao giúp quý vị nghiên cứu và so sánh chất lượng, chăm sóc an toàn và các dịch vụ của các nhà dưỡng lão trên khắp nước Úc. Mỗi cư xá chăm sóc người cao niên đều được xếp hạng sao tổng thể cũng như xếp hạng theo 4 hạng mục phụ. Trải nghiệm của cư dân, sự tuân thủ, đội ngũ của nhân viên và các biện pháp bảo đảm chất lượng. Trải nghiệm của cư dân dựa trên phản hồi, ẩn danh của những người sống tại các cư xá chăm sóc người cao niên, khoảng 20% dân cư được khảo sát mỗi năm. Sự tuân thủ là một mức độ cư xá đáp ứng các nghĩa vụ của mình trong việc cung cấp dịch vụ và chăm sóc an toàn và chất lượng. Đội ngũ nhân viên là hạng mục do mức độ chăm sóc cư dân bởi các y tá chính quy, y tá thành viên và các nhân viên chăm sóc cá nhân. Các biện pháp bảo đảm chất lượng, xem xét các lĩnh vực sức khỏe là các chỉ số quan trọng về chất lượng chăm sóc như thương tích do lực đè, giảm cân ngoài ý muốn, té ngã, việc sử dụng các biện pháp hạn chế như kiểm chế thể chất và cách sử dụng thuốc. Như xếp hạng sao có ý nghĩa gì? Xếp hạng 1 sao nghĩa là cần sự trải nghiệm đáng kể. Xếp hạng 2 sao nghĩa là cần cải thiện. Xếp hạng 3 sao nghĩa là chất lượng chăm sóc ở mức độ chấp nhận được. Xếp hạng 4 sao nghĩa là chất lượng chăm sóc tốt. Xếp hạng 5 sao là hạng cao chất, phản ánh chất lượng chăm sóc tuyệt vời. Hệ thống xếp hạng được cập nhật thường xuyên dựa trên các dữ liệu gần đây nhất. Để bắt đầu sử dụng hệ thống xếp hạng sao để nghiên cứu và so sánh, các nhà dưỡng lão truy cập health.gov.au/star ratings, nhấn vào công cụ Find a Provider, tìm một nhà cung cấp. Sau đó quý vị sẽ được dẫn tới trang mạng My Aged Care. Quý vị có thể tìm kiếm một nhà dưỡng lão bằng tên hoặc địa điểm. Chọn Aged Care Homes, nhà dưỡng lão trong menu, thả xuống Care Type, loại chăm sóc và chọn loại phòng quý vị muốn. Quý vị có thể thu hẹp tìm kiếm dựa trên những điều quan trọng đối với quý vị như là chăm sóc chuyên biệt, hỗ trợ sức khỏe ngôn ngữ. Quý vị có thể so sánh tối đa 3 nhà dưỡng lão khác nhau dựa trên hệ thống xếp hạng sao của họ. Sử dụng hệ thống xếp hạng sao là bước đầu tiên tốt trong giai đoạn đầu của việc lập kế hoạch chăm sóc người cao niên. Để dựa vào danh sách ngắn, các nhà dưỡng lão có thể đáp ứng nhu cầu của quý vị. Quý vị cũng có thể liên lạc trực tiếp với từng nhà dưỡng lão để có thêm thông tin về nhu cầu cụ thể của quý vị hoặc của người thân của quý vị và kiểm tra xem có chỗ hay không. Để có thêm thông tin về hệ thống sắp xếp hạng sao cho các cư xá chăm sóc người cao niên, truy cập health.gov.au/star ratings/translated